Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như vậy, tập 26 đã khép lại phần 1 Thần ấm vương tọa dù cho tình tiết vẫn đang ngổn ngang. Vậy, diễn biến tập tiếp theo sẽ như thế nào? Trong video này, hãy cùng mình tìm hiểu nha! Sau khi kỵ sĩ số 4 bị thánh kỵ sĩ trưởng đưa ra phán quyết tước bỏ danh hiệu kỵ sĩ, thân thể hắn lúc này kịch liệt run rẩy, nhưng quỷ sát ở nơi đây, hắn một chữ cũng không nói ra. Đang lúc ấy, một âm thanh trong trẻo vang lên, mọi người tại đây cũng không khỏi rời tầm mắt đi. Mở miệng chính là Long Hạo Thần, tay phải nắm tay để bên ngực trái. Hắn cung kính hướng chủ tịch đài một dòng lễ kỵ sĩ. Ngươi nói, thánh kỵ sĩ trưởng thanh âm rõ ràng ôn hòa vài phần, không một chút che giấu cảm giác yêu thích của hắn đối với Long Hạo Thần. Kỵ sĩ trưởng đại nhân, ta lúc còn rất nhỏ, mẫu thân từng đã nói với ta, chẳng ai hoàn mỹ, số 4 chỉ là bởi vì thua trong lúc nhất thời nội tâm bất định mà thôi. Tự đại đúng là sai lầm, nhưng đơn giản chuyện này sẽ là bước ngoặt quan trọng trong cuộc đời hắn. Ta cho là không công bình đối với hắn, tính cách cùng hoàn cảnh trưởng thành có liên quan, cũng không có thể hoàn toàn trách hắn. Xin ngài cho hắn thêm một cơ hội, có lần dạy dỗ này ta tin tưởng hắn sẽ sửa lại. Nghe lời nói Long Hạo Thần, kỵ sĩ số 4 có chút kinh ngạc, ngẩng đầu lên nhìn về phía hắn, nhìn trong ánh mắt của hắn mang vài phần cảm xúc át thương. Chủ tịch đài đột nhiên trở nên trầm mặc, mọi người tất cả đều dồn sự chú ý lên chủ tịch đài. Dù sao, giống như số 4 trước 20 tuổi đã đột phá ngũ giai thiên tài kỵ sĩ, ở kỵ sĩ thánh điện cũng là lông phượng xứng lân, nếu thật sự bị tước bỏ danh hiệu, quả thật là đáng tiếc. Một hồi lâu sau, chủ tịch đài mới chuyển đến tiếng của thánh kỵ sĩ trưởng thở dài sâu kín. Được rồi, người đã cầu tình, ta liền cho hắn một cơ hội. Số 4, người nghe đây, nếu như người còn muốn tiếp tục lưu lại kỵ sĩ thánh điện, như vậy từ hiện tại bắt đầu, người chính là hỗ trợ kỵ sĩ của số 97. Tiếp theo lượt ma đoàn thi tuyển bắt đầu thi đấu, người vẫn cũng có thể kết thúc chức trách hỗ trợ kỵ sĩ. Như vậy, ta chấp thuận người quay về kỵ sĩ thánh điện. Kỵ sĩ số 4 đầu tiên là sửng sốt một chút, sau đó vui mừng quá đỗi. Ta tạ thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân đã cho ta cơ hội. Nói xong câu đó, hắn đứng lên chuyển hướng sang Long Hạo Thần, quỳ một gối xuống ở trước mặt Long Hạo Thần dõng dạc nói: Chủ nhân, Hàn Vũ từ nay nghe ngài sai khiến. Hàn Vũ cung kính nói: Quang Minh Thần ở trên cao, Hàn Vũ Nguyệt trong tương lai 5 năm phụng Long Hạo Thần làm chủ nhân vinh quang tức ta vinh quang, nếu làm trái lời thề này sẽ bị thần phạt. Trong chiến đấu Long Hạo Thần vĩnh viễn như vậy yên lặng, nhưng hắn dù sao vẫn là một thiếu niên 14 tuổi, đối mặt tình thế như thế, nhất thời có chút bối rối, chặn lại nói: Người mau dậy đi. Vừa nói, đem Hàn Vũ đỡ lên. Trở về sau trận đấu, Long Hạo Thần tuyệt nhiên được những người khác liệt kê vào danh sách những đối thủ đáng gờm. Thật không ngờ, hắn vậy mà chính là song tu kỵ sĩ A. Trước nay mới chỉ nghe qua lý thuyết mà thôi. Liệp ma đoàn thi đấu vòng loại ngày thứ 3 dần dần trôi qua, bởi vì số trận chiến đấu giảm bớt, xế chiều tranh tài của Lục Đại Thánh Điện đã kết thúc toàn bộ. Lý Kinh vận khí cũng rất tốt, đối mặt với một gã thực lực không kém, nhưng tọa kỵ không bằng Mân Côi của nàng. Một lần nữa phát huy ra kỹ năng cường đại của Mân Côi cùng ưu thế trưởng giới kỵ sĩ, thành công xông qua vòng thứ 3. Trở về, Giảo Khoa chính là phải nhìn Long Hạo Thần bằng con mắt khác. Ông vỗ vỗ bờ vai của hắn khẽ nói: Không cần nghĩ quá nhiều, ta không có ý trách ngươi. Bất quá, vận khí của ngươi thật sự không tốt lắm, gặp được đối thủ ngũ giai luôn, mặc dù thắng nhưng bài tẩy cũng bị bại lộ. Lúc này, Long Hạo Thần mới có thời gian hỏi qua sư phụ của mình: Lão sư, hỗ trợ kỵ sĩ là chuyện gì vậy? Giảo Khoa nói: Lần này coi như ngươi nhặt được tiện nghi, hỗ trợ kỵ sĩ tựa như là hỗ trợ chiến sĩ của ma pháp sư, nhưng khác nhau ở chỗ, hỗ trợ kỵ sĩ có thể nói là người hầu của ngươi mà không phải là đồng bạn. Hắn phát ra lời thề, như vậy khi ngươi gặp nguy hiểm, hắn vĩnh viễn chỉ có thể liều mạng hy sinh trước ngươi, tương đương với tấm chắn sóng. Trong quy tắc liệp ma đoàn vốn không cho phép hỗ trợ như vậy tồn tại, nhưng hỗ trợ kỵ sĩ lại là ngoại lệ. Nếu như kỵ sĩ bản thân là trưởng giới kỵ sĩ, như vậy cho phép có một thủ hộ kỵ sĩ hỗ trợ. Chỉ bất quá, cơ hồ không có kỵ sĩ nào nguyện ý hỗ trợ làm người khác, cho nên ngươi lần này coi như là nhặt được bảo bối. Ngươi giờ có một gã ngũ giai kỵ sĩ, đối với tương lai trong liệp ma đoàn có thêm năng lực sinh tồn, đều có được chỗ tốt khổng lồ. Hơn nữa, có thể trước 20 tuổi tu luyện tới ngũ giai, sợ rằng lai lịch của hắn cũng không đơn giản. Long Hạo Thần nghe thấy thế, suy tư một chút, rồi chào Giảo Khoa nói rằng quay trở về chữa thương, đồng thời chuẩn bị cho trận đấu ngày mai. Bên cạnh Lý Kinh đã cười nói: Để để ngốc, đã quên danh ngạch luân không sao, trừ phi hôm nay nữa có người có thể đánh bại ngũ giai kỵ sĩ, nếu không danh ngạch luân không này còn có thể chạy ra khỏi lòng bàn tay của ngươi hay sao? Ra khỏi kỵ sĩ thí luyện trang, Long Hạo Thần khẩn cấp chạy tới nơi ước định cùng Thải Nhi. Rất xa, hắn cũng đã thấy Thải Nhi lẳng lặng đứng ở nơi đó, nàng như không có bất kỳ biến hóa, thanh trúc trượng trong tay điểm trên mặt đất, lẳng lặng đứng đó. Ánh mặt trời rơi trên người nàng, tựa hồ tăng thêm vài phần ấm áp, cũng làm mái tóc tím của nàng thêm vài phần sáng bóng. Long Hạo Thần đứng đó ngắm nhìn bóng dáng ấy có chút si mê. Liệu rằng Long Hạo Thần và Thải Nhi sẽ có tiến triển như thế nào? Cuộc chiến tham gia liệp ma đoàn sẽ ra sao? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé! Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.